Xin chào các con, hôm nay mình sẽ tiếp tục chủ đề số 4 cuốn sách Chân trời sáng tạo khoa học tự nhiên lớp 6. Bài số 12 là nhiên liệu và an ninh năng lượng. Chúng ta có thể đầu tiên là mình tổ chức một cái trò chơi đó ý đồng đội với những cái từ gợi ý về những cái dạng mà năng lượng, nhiên liệu mà mình sử dụng như là củi, dầu, cồn, hoặc là xăng, rồi là gas, hoặc là than. Thì chúng ta có thể tổ chức trò chơi cho các bạn chơi, và các bạn thì đưa ra câu hỏi gợi ý, một bạn thì đoán đáp án, rồi chia nhóm ra trong lớp để cho các bạn chơi để lấy điểm. Thì cô giới thiệu một số cái nhiên liệu thông dụng. Ví dụ như là ở đây mình có 7 loại nhiên liệu ứng với những cái vật dụng như là kim loại, xăng, gas, rượu, nến, cồn, cát. Thì chúng ta sẽ có là đánh dấu vào những cái nhiên liệu mình có sử dụng trong cái cuộc sống của mình. Các con biết cái nào thì các con đánh dấu vô. Câu số 2 các con hoàn thành cho cô là ở một số cái hộ gia đình chăn nuôi gia súc như lợn, trâu, bò thì mình thấy người ta làm những cái hầm chứa phân chuồng, thì ở đó các loại phân chuồng sẽ bị phân hủy và sinh ra cái khí sinh học là biogas được sử dụng để nấu trong cái bếp ga. Vậy thì biogas có phải là một cái loại nhiên liệu hay không? Tại sao? Nhiên liệu có mấy loại thì khi phân loại thì chúng ta sẽ dựa vào cái trạng thái là cái thứ nhất. Trạng thái thì mình có nhiên liệu khí lỏng hoặc là nhiên liệu rắn. Khí ví dụ như là khí ga, khí bioga hay là khí than. Còn nhiên liệu lỏng ví dụ là xăng, dầu, cồn. Nhiên liệu rắn thì mình có củi, than, bếp, nến, sáp. Nếu mình dựa vào nguồn gốc và mục đích thì mình sẽ có những loại nhiên liệu sau đây, như là nhiên liệu hạt nhân hay là nhiên liệu hóa thạch, nhiên liệu tái tạo và nhiên liệu không tái tạo, cũng như là nhiên liệu sinh học. Nhiên liệu sinh học là một loại nhiên liệu là xanh. Ví dụ như theo cái hình ảnh quan sát sau đây, đây là một cái loại nhiên liệu xanh, nhiên liệu sinh học nha. Nó là cái nhiên liệu nhìn cho tương lai đó. Vậy thì kết luận lại nhiên liệu là gì? Nhiên liệu là những cái loại nôm na là chất đốt đó. Khi cháy thì đều tỏa nhiệt và phát sáng. Thì dựa vào trạng thái thì người ta phân loại nhiên liệu thành là nhiên liệu khí đốt, hoặc là nhiên liệu lỏng, nhiên liệu rắn. Chúng ta ghi nhận lại cái phần này cho cô ha. Tiếp theo mình tìm hiểu tính chất và ứng dụng của một số loại nhiên liệu thông. Đây là hình ảnh những cái nhiên liệu mà mình thấy là nó thông dụng, như là khí ga hay là than, củi. Thì mình sẽ quan sát trạng thái và tìm hiểu tính chất ứng dụng của những loại nhiên liệu mà mình hay sử dụng, và mình sẽ hoàn thành cái bảng 12.1. Sau đó mình quan sát cái kết quả và so sánh kết quả của cô nha, xem là mình có hoàn thành đúng hay chưa. Và mình đưa ra cái kết luận về tính chất của các nhiên liệu là có khả năng cháy và tỏa nhiệt hay không. Rồi dựa vào tính chất của nhiên liệu mà mình sẽ sử dụng chúng đúng cái mục đích khác nhau nha, tùy theo cái tính chất của nó. Số 3 là chúng ta qua cái phần cách sử dụng một số nhiên liệu an toàn, hiệu quả và đảm bảo sự phát triển bền vững. Thì các con sẽ quan sát hình 12.2, 12.3 và các con sẽ trình bày, sau đó trả lời 3 câu hỏi trong sách giáo khoa là câu hỏi 4, 5, 6. Và mình xem lại cái kết quả là mình trả lời như vậy là có đúng hay chưa. Thì đây là cái gợi ý đáp án. Vậy thì chúng ta sẽ rút ra được kết luận là sử dụng nhiên liệu an toàn hiệu quả sẽ giúp giảm thiểu các nguy cơ cháy nổ, tiết kiệm chi phí trong cuộc sống và sản xuất. Tiếp theo chúng ta tìm hiểu phần số 4 là sử dụng một số nhiên liệu đảm bảo sự phát triển bền vững và an ninh năng lượng. Chúng ta quan sát hình 12.5, 12.5 thì nó sử dụng khí biogas, hoặc là hình sử dụng năng lượng sinh học. E5 được sử dụng phổ biến ở Việt Nam từ năm 2018. Thì đây là những nguồn nguyên liệu sạch ha, dùng
để đảm bảo là cái môi trường nó không có bị ô nhiễm á, thì chúng ta sẽ quan sát tiếp tục phần 12.4, 12.5 và trả lời thảo luận các câu hỏi sau đây. Thì mình có 3 câu hỏi và mình sẽ thảo luận và hình thành cái bảng trả lời theo cái gợi ý của cô. Thì đây là cái gợi ý trả lời đối với 3 câu hỏi. Chúng ta nêu được cái ưu điểm, cái thành phần của xăng E5 và khí biogas. Chúng ta có khả năng thì có điều kiện thì mình thực hiện cái thiết kế cái poster tuyên truyền để mà mình nâng cao cái ý thức sử dụng năng lượng một cách an toàn và hiệu quả cho cái tương lai. Vậy thì ở đây mình rút ra cái kết luận an ninh năng lượng là gì và giải pháp an ninh năng lượng là như thế nào. Thảo luận nhóm thì mình sẽ thực hiện cái thiết kế poster tuyên truyền với cái chủ đề là mình thực hiện một poster tuyên truyền về việc sử dụng nhiên liệu đảm bảo sự phát triển bền vững và an ninh năng lượng. Mình thiết kế một cái poster khẩu hiệu ngắn gọn, xúc tích, hình ảnh đặc sắc và mình thực hiện là mình treo lên các lớp nha.